Chào các bạn. Ở video trước chúng ta đã được xem và tìm hiểu toàn bộ tổng thể nội dung ý nghĩa nhân văn của chùa Tam Trúc, thị trấn Ba Sao Kim Bảng, Hà Nam. Những kỷ lục mà ngôi chùa này xác lập như ngôi chùa có diện tích lớn nhất thế giới, chùa có vườn kinh lớn nhất thế giới, chùa có pho tượng bằng đồng nguyên khối lớn nhất Đông Nam Á cho đến thời điểm hiện tại. Còn trong video này, chúng ta sẽ tìm hiểu cụ thể về những kỷ lục tiếp theo. Đó là Điện Tam Thế. Sau khi chúng ta tham quan xong Điện Giáo Chủ, theo hành lang, chúng ta đi lên tòa điện tiếp theo. Ta thấy tòa điện lớn nhất, cao nhất trong số các hạng mục mà ta đã đi tham quan ở video trước. Vì nơi đây có thờ ba vị Đức Phật, đó là A Di Đà Phật, Phật Thích Ca Mâu Ni và Di Lặc Tôn Phật. Điện Tam Thế cao 45 m so với mực nước biển. Điện có 3 tầng mái đao cong, được thiết kế theo lối kiến trúc của những ngôi chùa đặc trưng Việt Nam xưa, và nó được xây dựng theo kết cấu cột, dầm, xà, mái cong bằng bê tông cốt thép sơn giả gỗ, với chiều cao 39 m. Diện tích sàn là 5.400 m², diện tích tầng hầm là 2.200 m². Tại chính điện nơi đây có thể chứa tới 5.000 Phật tử hành lễ cùng một lúc. Chính giữa điện thờ 3 pho tượng, người ta gọi đó là Tam Thế Phật. Chữ Thế ta có thể hiểu là thời, đó là Phật thời trong quá khứ, Phật thời hiện tại và Phật vị lai. Vị chính giữa là Đức Phật A Di Đà, là đại diện cho Phật thời quá khứ. Bên tay phải là Đức Phật Giáo Chủ Thích Ca Mâu Ni, đại diện cho Phật thời hiện tại. Còn bên tay trái là Di Lặc Tôn Phật, đại diện cho Phật trong tương lai, tức là vô lượng, vô biên, vô số chư Phật mười phương. Cả ba vị Phật này đều được đúc bằng đồng nguyên khối nặng 200 tấn do các nghệ nhân Việt Nam chế tác. Phía sau ba pho tượng là ba lá đề được dát vàng nặng 15 tấn. Bên trong, nét tinh tế với kiến trúc Điện Tam Thế là trên tường có 12.000 bức tranh bằng đá núi lửa do các nghệ nhân người Indonesia chế tác rồi đưa sang Việt Nam. Và đây cũng là ngôi chùa xác lập kỷ lục có nhiều bức phù điêu nhất trên thế giới. Đó là những bức phù điêu nói về cõi Niết Bàn
hay là cõi tịnh độ. Nó còn có tên gọi khác, đó là nước Tây Phương Cực Lạc, chốn bồng lai tiên cảnh. Nơi đây ẩn chứa những vẻ đẹp của chân thiện mỹ mà con người hằng mong ước. Hẳn trong số chúng ta ai cũng đã từng được nghe đến các cái lời nói như Tây Phương Cực Lạc hay cõi tịnh độ hoặc cõi niết bàn. Vậy chúng ta hiểu về cõi đó như thế nào? Chúng ta có thể hiểu nôm na là trên cõi đó chỉ có niềm vui, tức là cực lạc, mà không có khổ đau. Nguyên nhân của nỗi khổ trên cõi ta bà này là do những độc tố như tham, sân si, mạc nghi, ác kiến. Còn trên đó không còn những độc tố này nữa, cho nên khổ đau cũng vì thế mà tự triệt tiêu. Phật nói, sau khi ta bỏ xác thân này, thần thức của chúng ta tùy theo nghiệp lực mà đi tái sinh trong 6 nẻo luân hồi. Nghiệp ta tạo ra càng thiện lành thì ta sẽ được tái sinh lên cảnh giới càng cao. Thứ tự từ thấp lên cao bao gồm thấp nhất là địa ngục, ngã quỷ, súc sinh, người, quỷ thần và trời. Nhưng khi ta vãng sanh lên cõi nước Tây Phương Cực Lạc rồi thì không còn luân hồi sinh tử nữa. Mục đích cao đẹp của việc xây dựng chùa là để chúng sinh hiểu được và tu hành theo lời Phật dạy trong kinh, để khi mãn báo thân này chúng ta vãng sanh về cõi tịnh độ đó. Trở lại với kiến trúc của Điện Tam Thế, mỗi bức tường của Điện Tam Thế thể hiện một chủ điểm, mà mỗi chủ điểm này được sắp đặt theo một trình tự rất khoa học. Bước vào cửa điện, chúng ta bước từ trái qua phải theo chiều kim đồng hồ, và logic câu chuyện cũng được sắp đặt theo chiều quay đó như một quy luật của tự nhiên. Chủ đề của những bức tranh này mô tả về chốn Tây Phương Cực Lạc. Và bây giờ chúng ta hãy đi tìm hiểu một số bức tranh này. Bức tranh này mô tả ngôi nhà có tường, bàn thờ bằng châu báu, quần áo bằng châu báu, lưu ly. Những lâu đài tráng lệ bằng châu báu. Cảnh thành kính tôn nghiêm ở cõi Tây Phương Cực Lạc. Yến tiệc linh đình, mùa màng bội thu là nền tảng cho sự giàu có.
cảnh gia đình yêu thương và bạn bè vui vẻ bên thềm xanh mát. Những lâu đài tráng lệ đầy vàng bạc châu báu và những người hầu cận tháp tùng. Cơ thể khỏe đẹp, đủ 32 tướng tốt, 80 nét đẹp chốn Tây phương cực lạc. Những bức trướng bức hoành phi được sơn son thiếp vàng. Sự giàu có và cây mộng ước ở chốn Tây phương cực lạc. Tiếp theo chúng ta cùng tham quan bên ngoài của Điện Tam Thế. Bên tường thềm của Điện Tam Thế có nhiều tượng Phật bằng đá granite do các nghệ nhân Ấn Độ chế tác và vận chuyển sang. Bức phù điêu khổng lồ bằng đá nham thạch núi lửa trước thềm Điện Tam Thế. Còn đây là vạc đồng khổng lồ do tỉnh Ninh Bình tặng. Trên thành vạc sầu có khắc nổi những điển tích danh lam thắng cảnh của tỉnh Ninh Bình, như nhà thiền sư nổi tiếng Nguyễn Minh Không, người xây dựng chùa Bái Đính cổ, bến thuyền Tràng An, di sản văn hóa UNESCO, hoặc cố đô Hoa Lư, vân vân. Ngày đại lễ Phật đản Vesak của Liên Hợp Quốc vừa qua được tổ chức tại đây. Nhiều nguyên thủ là lãnh đạo các quốc gia trong nước và thế giới đã về thăm và trồng cây lưu niệm tại sân thềm Điện Tam Thế. Ví dụ cây đại do Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc trồng, cây bồ đề do Ngài Chủ tịch Quốc hội Sri Lanka Karujasuriya trồng tặng. Cây này được chiết từ cây bồ đề Đại Cát Tường ở thánh tích Mahan. Cây bồ đề đó cũng được coi là cây có tuổi thọ cao nhất thế giới, khoảng hơn 2.000 tuổi.
Còn cây bồ đề này được chiết từ cây bồ đề Phật Thích Ca Đắc Đạo do Thủ tướng Ấn Độ tặng Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng nhân chuyến thăm Ấn Độ năm 2007. Và còn nhiều cây khác do các nguyên thủ, các nhà lãnh đạo trong và ngoài nước trồng tặng chùa Tam Trúc. Sau khi tham quan xong Điện Tam Thế, chúng ta tiếp tục hành trình lên đỉnh núi Thất Tinh thăm chùa Ngọc, ngôi chùa nhỏ nhất, ở vị trí cao nhất và cũng là nơi chứa nhiều báu vật nhất. Để lên được chùa Ngọc, chúng ta phải đi qua một con dốc có độ nghiêng rất lớn, và người ta đã phải đính những thỏi cao su để tránh trơn trượt cho du khách. Sau khi qua con dốc, du khách phải leo 299 bậc để lên chùa. Vừa leo dốc, du khách có thể ngắm phong cảnh núi non hùng vĩ, đẹp như một bức tranh xung quanh chùa. Chùa tọa lạc trên đỉnh núi Thất Tinh, nằm ở độ cao 200 m so với mực nước biển, với chiều cao 13 m, nặng 2.000 tấn, với 3 tầng mái cong, diện tích sàn là 36 m², được xây dựng hoàn toàn bằng đá granite đen và đỏ do các nghệ nhân Ấn Độ chế tác bên Ấn Độ rồi vận chuyển sang Việt Nam và lắp ghép theo lối kiến trúc cổ Việt Nam mà không cần bê tông kết dính. Chùa thờ một pho tượng A Di Đà bằng ngọc nặng 4,9 tấn. Đây được coi là báu vật của chùa. Ba mặt bên của chùa có 3 pho tượng bằng đá granite do các nghệ nhân người Ấn Độ chế tác. Và báu vật thứ hai đó là khối đá nham thạch mặt trăng nặng 5,5 kg, được đặt tên là The Moon Puzzle, giá trị tương đương 15 tỷ đồng. Cảm ơn các bạn đã xem. Các bạn nhấn đăng ký ủng hộ kênh và để nhận được những video mới nhất tiếp theo. Xin cảm ơn.